Chào các bạn. Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Như đã nói ở một cái buổi trước là trước khi vào render ngoại thất và nội thất thì mình sẽ dành một buổi để mình hướng dẫn về một cái bảng công cụ rất là quan trọng trong cái giao diện Enscape. Đó là cái bảng Visual Setting. Cái bảng này là nó quản lý các preset mà chúng ta tạo ra. Mỗi preset thì nó sẽ lưu trữ những cái thông số ánh sáng về môi trường cũng như là kích thước ảnh để xuất ra nè, hay là HDRI. Nói chung cái bảng này nó cực kỳ quan trọng. Nó là cái bảng dùng để chúng ta thiết lập ánh sáng hiển thị của Enscape. Tại vì nó quan trọng cho nên là mình phải nói dành về sau. Và khi mình nói xong rồi thì mình sẽ bắt đầu đi vào hướng dẫn render ngoại thất, thì các bạn sẽ nắm được những cái thông số này nó kỹ hơn. Rồi cái bảng này nằm ở đâu? Để mà mở cái bảng này thì bạn tích vào cái nút này. Khi nó mở ra nó sẽ có hai cái bảng trái và phải. Bảng bên trái đó là danh sách các preset. Mấy cái này là mấy cái preset mà mình tạo ra. Tên là mình cũng đặt mới, tên mình cũng đặt theo mới. Khi bạn tạo ra thì bạn nhấn vô nút này thì nó sẽ tạo ra cái tên của nó là Custom Preset. Hoặc là bạn nhấn cái này đều được. Thì khi mà bạn tạo ra một cái preset rồi thì bạn có thể thiết lập những cái thông số rồi log HDRI vào, rồi những cái thông số ở trong này. Rồi mình khi bạn thiết lập xong thì nó sẽ tự động nó lưu theo cái preset đó. Bạn tùy chỉnh như thế nào ở trong này, cái thông số này thì nó sẽ theo cái preset đó. Mỗi cái preset này nó sẽ được sử dụng tương ứng với một cái scene mà Enscape đã tạo ra. Khi bạn tạo scene bạn cũng biết rồi, thì nó sẽ bắt bạn chọn một cái preset theo cái scene đấy. Cái này thì mình đã hướng dẫn ở những cái buổi đầu rồi, mình không có nói lại nữa. Nhưng mà trước khi tạo scene là chắc chắn là bạn phải tạo cho nó một cái preset cái đã. Rồi khi bạn tạo xong cái preset này rồi thì bên tay nút phải này nó có các cái công cụ của nó này. Cái đầu tiên là bạn đổi tên preset. Cái thứ hai là bạn nhân đôi nó, có nghĩa là bạn tạo ra một cái preset mới dựa trên những cái thông số của preset cũ mình đã thiết lập. Mà cái preset mới này mình có thể điều chỉnh một vài cái thông số trong đó nó khác đi một xíu thôi, thì để mình tận dụng luôn những cái setting của preset đó. Cái thứ ba là mình lưu ra một cái file, có nghĩa là sau khi mình thiết lập xong để mà lưu trữ những cái thông số này cũng như cái HDRI để lần sau chúng ta đỡ mất công thiết lập lại từ đầu thì chúng ta hãy lưu nó ra ngoài thành một cái file. Ví dụ như khi mình lưu ra này, bạn thấy không, nó sẽ tạo ra một cái file, nó cái tên có cái đuôi là JSON đây này, JSON đây này. Thì sau khi bạn tạo ra, nếu sau này bạn muốn sử dụng lại, bạn chỉ cần nhấp vô cái import này thôi. Khi bạn import vào thì nó sẽ tự load vô đây lại thôi. Tự load cho đây lại, đơn giản chỉ có vậy. Cái này là reset default, có nghĩa là đưa tất cả những cái thông số này của preset này về tất cả những cái mặc định. Chưa thiết lập thì mình đưa nó về mặc định hết. Bạn thiết lập rồi bạn nhấp vô cái này thì nó là reset lại hết tất cả luôn. Còn cái này là xóa cái preset đó đi. Thì khi bạn tạo xong rồi mà nhiều quá dư bạn không dùng thì bạn xóa đi. Đơn giản chỉ cái vậy. Có nghĩa là cái mục bên trái thì nó gồm những cái chức năng như vậy. Bạn tạo ra bao nhiêu preset cũng được, tùy bạn. Trong một cái không gian bạn có thể tạo ra là ánh sáng ban ngày, ban đêm, trưa hay là sáng sớm gì đều được. Rồi bạn đặt tên nó cho bạn dễ nhớ thôi. Bạn đặt tên nó, thứ nhất là nên thể hiện được đầu tiên là ánh sáng ban ngày hay là ban đêm. Cái thứ hai nữa là dùng cho cái scene nào. Ví dụ như scene 1 thì bạn nên đặt tên nó là scene 1, scene 2 đặt tên nó là scene 2, thì để bạn biết được là để bạn chỉnh sửa. Vậy thôi. Rồi vậy là xong cái mục bên trái nha, preset nha. Còn bạn muốn, nếu mà nhiều quá bạn muốn tìm thì mình gõ vào đây.
Rồi qua cái mục bên phải này, nó rất là quan trọng này. Đây là nó sẽ chứa những cái thông số setting ánh sáng, HDRI, môi trường cho cái hiển thị Enscape này, thuộc của cái preset này. Mình đang nhấp vô cái 1 này, chứng tỏ là những cái thông số này thuộc cái preset 1. Preset này nó cũng giống như mấy cái preset mà trong Photoshop. Bạn chỉnh thông số xong bạn lưu ra, sau này bạn dùng thì bạn import vào lại thôi, thì nó cũng y chang kiểu vậy. Rồi trong bên cái mục bên phải này, nó tất cả cái đầu tiên là nó hiển thị cái tên, có nghĩa là nó hiện là đang những cái thông số này nó thuộc của cái view 1 này, cái preset tên của nó là view 1. Mỗi cái preset á, nó sẽ có 5 cái mục lớn để thiết lập, nó quản lý những cái thông số ở trong này. Cái đầu tiên là cái mục chính này, cái thứ hai là ảnh này, những cái hiển thị của ảnh này, cái thứ ba là cái bầu không khí này, cái môi trường này, atmosphere này, cái thứ tư là sky, bầu trời này. Cái này mình dùng để load HDRI này, cũng như quản lý cái cường độ của HDRI này. Và những cái bầu trời mặc định của Enscape này. Cái cuối cùng cái 5 là cái output, có nghĩa nó thiết lập những cái thông số mà khi chúng ta xuất ảnh ra, ví dụ kích thước ảnh này, những cái kênh alpha của cái xuất ảnh này, cũng như là thư mục lưu trữ này, cũng như là tự động lưu trữ này. Thì mấy cái này thì mình sẽ nói chi tiết từng cái để các bạn hiểu, các bạn nắm. Có thể có những cái các bạn sẽ đụng tới, nhưng mà các bạn cũng sẽ nên biết. Rồi đầu tiên quay lại cái mục chính này, thì mình sẽ nói cái mục chính trước. Trong cái mục chính này nó có 3 cái mục lớn. Thứ nhất là style, thứ hai đó là camera, cái thứ ba đó là rendering quality. Cái style này trong này thì nó có 2 cái mục. Một cái là cái mục ở chế độ mode, cái thứ hai là outline. Cái outline này là cái nét phác thảo, có nghĩa là khi bạn càng tăng lên thì những cái cạnh này nó sẽ dày lên, bạn thấy không? Nó sẽ dày lên, nó sẽ to ra, nó đậm ra. Cái này thông thường là mình để là số 1. Cho nó có cái cạnh một chút, những cái vùng sáng tối nó nên có cạnh một chút, thì thường là mình cho nó là số 1. Mình để là số 1, đặc biệt là trong nội thất. Bạn đừng có lạm dụng. Mình thường để 1 hoặc 2 thôi, nhưng mà thông thường là mình để 1. Rồi cái outline vậy là xong nha. Thường là mình sẽ để 1, còn không các bạn để không cũng được, tùy, đằng nào cũng có Photoshop, các bạn hậu kỳ mà. Rồi trong cái mục phong cách này cái mục chế độ này nó có 2, 4, 6 cái chế độ. Chế độ đầu tiên là chế độ không có gì nè, none này. Có nghĩa là mặc định của nó là không có gì hết, nó không có tạo ra một cái phong cách gì cả, nó để nguyên chế độ mặc định hiển thị của bầu trời vậy thôi. Thường là mình sẽ dùng chế độ này mình để render, chắc chắn là rồi, dùng chế độ này rồi để render. Nhưng mà ngoài chế độ thông thường này Enscape người ta cung cấp cho mình một cái vài chế độ để mình hỗ trợ trong quá trình xuất ảnh khác, cũng rất là hay ho nha các bạn. Đầu tiên là chế độ white. Chế độ white là chế độ trắng, có nghĩa là tất cả những vật liệu nó sẽ trắng xóa hết. Nó sẽ trắng xóa hết như thế này nè. Cái white này chắc là các bạn biết thôi, tại vì trong V-Ray hay là trong phần mềm khác nó cũng có. Cái này thì hay dùng để mà các bạn đi sáng, có nghĩa là thay vì các bạn đây là một trong những cái chế độ mà đã thể hiện vùng sáng với vùng tối, nó rất là hay. Vùng sáng với vùng tối rất là hay, để các bạn có thể là dễ đi sáng hơn. Trong nội thất cũng vậy, trong ngoại thất cũng vậy. Nếu các bạn nào mà thực tế ra mà ở mức độ cơ bản đầu tiên để mà sử dụng chế độ này thì nó cũng không phải là đơn giản để hiểu rồi, nhưng mà bạn phải làm nhiều rồi, bạn cảm nhận cái không gian cũng như ánh sáng vùng tối trong bài rồi thì bạn mới biết được, thì bạn mới dễ đi được sử dụng cái tính năng này. Chứ cái tính năng này nhìn là đơn giản, đúng là nó đơn giản nhưng mà nó không phải là đơn giản đâu. Đẹp không? Mình thấy đẹp mà, rất là đẹp, trắng xóa bầu trời này kia mình thấy đẹp. Là chế độ white để các bạn dùng để cho bạn đi ánh sáng, test ánh sáng vùng tối bạn có thể tăng cái outline này lên cũng được. Mình thấy một số bạn trong V-Ray hay là trong Enscape vẫn dùng chế độ này mà để đi ánh sáng này. Xem thử cái vùng tối của nó có tối quá không, vùng sáng của nó có rực quá soi quá không. Thì đây là cũng là một cách mà dùng để chúng ta đi sáng, thay vì chúng ta để mặc định là chế độ mặc định, nó nhẹ hơn. Cái thứ hai là polystyrene. Cái này là giống như
nó chế độ shop á, nó tạo ra những cái model, nó sẽ thành cái hình giống như hình nó trắng giống người kia, nhưng mà nó khác cái chế độ white một chút á, là nó có cái tính năng xuyên sáng nữa. Nó xuyên qua, có nghĩa là đối với những cái lá mỏng như thế này mà thấy nó xuyên qua không? Nó khác cái kia là nó không có xuyên qua nha. Cái kia nó không có xuyên qua, có nghĩa là những vật liệu xuyên sáng á, nó sẽ xuyên qua cho bạn. Bạn thấy cái kính không? Nó xuyên qua này. Kính nó xuyên qua này. Cái này là chế độ outline mình không nói nữa. Còn cái này á, là cái transmission này á, là giống như là bạn càng tăng lên á, thì cái mức độ nó xuyên qua những cái vật liệu mỏng này nó càng nhiều hơn thôi. Còn bạn giảm lại á, thì nó đưa về giống như chế độ white. Nó đưa về chế độ white. Bạn giảm về không lại đưa về chế độ white. Thì nó cũng giống như chế độ white, nhưng mà nó sẽ thể hiện được tính chất xuyên sáng của những cái vật liệu mỏng mà những vật liệu mình đã thiết lập là vật liệu xuyên sáng, cho các bạn dễ hình dung hơn thôi. Chế độ này thì mình cũng biết cái dùng, mà mình cũng không biết thực tế là nó dùng để làm cái gì. Nó dùng để làm cái gì, nhưng mà thường là cái chế độ white này cũng hay dùng nè. Chế độ white này cũng hay dùng. Chế độ này thì cũng gần giống như chế độ white, nhưng mà nó thể hiện được những cái vật liệu xuyên sáng mỏng xuyên qua, ví dụ như white này. Rồi cái chế độ thứ ba là Live View. Cái chế độ này rất là hay. Cái này nó dùng để các bạn có thể là kiểm tra được cái công trình của mình á, cái nhiệt độ màu trên cái công trình của mình á. Ví dụ như bạn thấy cái vùng đỏ này là cái nhiệt độ nó rất là cao. Như cái đỏ này nè, cái đỏ rực này là đang cháy nè. Đỏ rực này đang cháy. Thì cái này á, nếu mà các bạn đã ứng dụng á, thì sau khi các bạn đi sáng xong, các bạn chuyển qua chế độ này, các bạn coi thử là trên tổng thể công trình của mình á, nó có bị cháy sáng như thế này hay không. Cháy sáng như thế này hay không. Nếu mà nó cháy sáng á, thì tốt nhất các bạn nên giảm cái cường độ của cái sinh lại. Để cho nó đừng có cháy sáng quá. Cái này á, bên nhà cung cấp á, phần mềm á, người ta có khuyến cáo á, là cái tính năng này nó không đúng hoàn toàn nha các bạn. Nó không đảm bảo 100% là nó phân tích nó đúng hoàn toàn. Cho nên các bạn cũng đừng có lạm dụng nó. Nhờ một trong những cái, nó còn là một trong những cái tính năng cũng rất là hay, để mà chúng ta có thể kiểm tra được cái công trình của chúng ta nó có bị cháy sáng quá hay không. Nếu như cái vùng này nó đỏ, nó quá đỏ, ví dụ như cái này đi, nó quá đỏ, thì các bạn phải giảm lại, là hiện tại chúng ta đi sáng nó có vấn đề rồi. Mình để là 20, mà thấy không, có thể nó có một chút cháy sáng này cũng được, cái cam này cũng được. Tại vì công trình render ban ngày á, đôi khi nó cháy sáng một xíu ở những góc cạnh hay những cái bề mặt nhỏ á, thì nó lại hay, để cho công trình của bạn nó có một cái gì đó nó thực tế hơn. Cho nên ví dụ như ở cái mức độ công trình mình thì những cái vùng như thế này, vùng cam nhàn nhạt như thế này á, thì được, không sao, miễn sao khi bạn chuyển về chế độ bình thường á, bạn cảm thấy nó ánh sáng nó đẹp là được. Chúng ta không nên tuyệt đối hóa nó quá, tại vì bản thân nhà cung cấp, nhà phát triển phần mềm Enscape á, người ta cũng nói rằng cái tính năng này dùng để tham khảo cũng như là sử dụng để chúng ta cân bằng ánh sáng thôi. Xử lý những cái vùng quá tối, hoặc là khử đi những cái vùng mà quá cháy sáng. Cái tính năng này các bạn ít sử dụng này, nhưng mà các bạn nên sử dụng. Các bạn làm xong hết rồi, các bạn nên bật cái tính năng này lên để các bạn test, để các bạn có thể điều chỉnh cái công trình của mình nó đưa về cái ánh sáng nó hợp lý hơn. Nó không phải những cái vực cháy sáng thì nó mất luôn cả vật liệu trên cái bề mặt đó. Là các bạn đừng có để cho nó đỏ, như này. Cái này là công trình phụ, kệ, nhưng mà chủ yếu là công trình của mình nè. Rồi cái này là tỷ lệ mặc định. Bạn nên tích vào cái này. Còn mấy cái này là bạn có thể kéo, bạn cân chỉnh, bạn kéo nó cái vùng này, giống như bạn giảm cái vùng hiển thị của nó này. Cái này mình cũng biết để làm gì nữa, phân tích làm gì. Thường là mình đưa nó về auto luôn, để coi thử công trình của mình nó có cái gì nó cháy không. Nếu mà nó cháy đỏ rực quá
thì mình giảm cái sinh lại. Đó. Có nghĩa là cái sinh này mình đang lạm dụng quá. Đó. Nó không đúng hoàn toàn, nhưng mà là một cái cách để chúng ta kiểm tra ánh sáng của chúng ta đang đi nó hợp lý hay chưa. Rồi, cái tính năng live view này rất là hay nha các bạn. Nếu được các bạn nên sử dụng ở trong nội thất. Cái thứ 5 là sketch, nghĩa là kiểu như cái này là vẽ chì nè. Cái nó cho chế độ chúng ta hiển thị là chế độ mà vẽ bút á. Vẽ bút á. Cái này là cái outline, cái này là độ dày mỏng. Bạn tăng lên thì nó dày, bạn giữ mặc định là normal. Còn cái này là rung á, độ rung có nghĩa là nếu bạn tăng lên á thì cái nét vẽ của bạn á, nó sẽ bị nó không có giống như là cái nét vẽ bạn nó sẽ to ra một xíu, cái cảm giác bút của mình vẽ nó rung á, nét vẽ mình nó rung tay. Còn cái này là giống như nó cho những cái đường chúng ta nó dài ra, đường là outline này, cái đường nối dài của cái đường line á, bạn càng tăng á, thì những cái nét vẽ mình những cái nét vẽ góc này mình thấy không, nó kéo dài ra này. Còn cái này là bút, cái này là bút chì, cái này là bút chì màu. Dù bạn chuyển cái này theo các màu này, chuyển cái này là bút chì, nó nhạt hơn. Cái này là dạng như bút bình thường này của mình này. Còn cái này là nó bật chế độ xuyên sáng của kính. Còn cái này là nó bật thêm cái tính năng là nó sẽ tô những cái vùng bóng đổ. Đó. Bạn nào muốn mà xuất ảnh cái dạng này thì cứ sử dụng, cứ sử dụng. Cái này thì mình cũng ít cái dùng, cái này còn mình ít cái dùng, nhưng mà biết đâu được cái này mà xuất ra thì nhìn giống như ảnh vẽ luôn, chứ đâu có nghĩ rằng là vẽ bút chì, chứ đâu có nghĩ rằng là ảnh render. Rất là hay. Rồi mấy cái này thì mình nói nhanh, mình cũng biết cái dùng cho mình nói nhanh. Còn cái cuối là màu nước. Đây cũng là một tính năng rất là hay. Render ảnh nó kiểu giống như mình vẽ tay bằng màu nước á. Cái này là outline, mình nói rồi, cái này là cái màu. Khi bạn tăng cái này lên á, thì cái màu của bạn nó giống như cái dải màu của mình nó tăng theo. Các bạn thấy không? Nó đậm thêm và nó nhạt thêm kiểu vậy, nó tăng cái mức độ dải màu của mình á. Còn cái này là cái tính năng này là nó sẽ làm giống như cái phần những cái vùng tô màu của mình nó bị nhòe ra, các bạn thấy không? Nó nhòe ra này, giống như cái này này, nó sẽ thêm những cái vệt cái hiệu ứng đó, nó nhòe màu này. Cái này mất dần này, càng đậm lên này. Những cái vùng lá mà nó nhòe màu nước, nó nhòe ra. Còn cái này là cái kính nó bật tính năng kính, nó xuyên sáng vào những cái vùng kính, nó giữ tính năng xuyên sáng của những cái vật liệu kính này. Chỉ có vậy thôi. Cái style như vậy, nó có 2, 4, 6 tính năng. Thông thường là mình render ở cái chế độ none. Thông thường là mình render ở chế độ này. Đó. Trong đó nó có hai cái mà chúng ta cũng nên tham khảo. Một là white, là chế độ trắng xóa hết này, vật liệu mất hết, vật liệu nó chuyển về trắng hết, để chúng ta cũng như là đi sáng cho chúng ta, kiểm tra ánh sáng cho chúng ta biết được cái nhìn. Nói chung là chúng ta test ánh sáng nó tốt hơn, kiểu như đi sáng. Một số bạn đi sáng bằng cái này cũng rất là hay, cứ nên thử cái tính năng này. Còn cái nữa là live view, đây là một trong những công tính năng rất là hay để chúng ta test được cái ánh sáng nó đổ xuống công trình chúng ta, nó có bị cháy sáng hay không. Nếu mà cháy sáng thì chúng ta kiểm tra lại cái sinh của chúng ta. Nếu mà sinh cháy là bắt buộc đỏ, nó nghĩa là cái màu đỏ rực luôn thì chúng ta nên giảm cái sinh lại, cân bằng ánh sáng lại, làm sao mà cái vùng cháy nó không có còn nữa, thì là cái bài chúng ta ánh sáng nó sẽ đúng với cái HDRI đó lên, đúng với HDRI đó. Rồi mình chuyển về chế độ ninh. Tiếp theo là cái mục camera. Mục camera này nó có cái gì? Đầu tiên là projection. Cái mục này là cái mục này này. Cái này thì mình nói rất là kỹ ở một cái buổi trong cái buổi mà Enscape Viewport rồi. Bây giờ mình chỉ nói sơ qua lại thôi. Bạn nào muốn tìm hiểu kỹ hơn thì cứ quay lại cái video đó mà xem. Nó có 3 chế độ mặc định, chế độ True Bond và chế độ Orthographic này nè. Chế độ này là 1 điểm tụ, 2 điểm tụ và chế độ hình chiếu trục đo. 1 điểm tụ là chế độ mặc định. Cái này là dùng để chủ yếu là khi chúng ta render ở trên nhìn xuống,
mình đã nói rất là kỹ ở cái video trước rồi. Còn cái thứ hai á, là 2 điểm tụ. 2 điểm tụ là cái mà chúng ta đang nhìn như thế này, là 2 điểm tụ này. Đó. Chế độ mà nhìn những cái view mà nhìn trực diện ở dưới, đứng ở góc nhìn là tầm mắt người là 1m6, 1m7 thì thường là chắc chắn rằng là chúng ta phải chuyển về chế độ 2 điểm tụ. Chúng ta chuyển về chế độ 2 điểm tụ. Cái này mình nói rất là kỹ rồi nha, ở cái video trước rồi. Còn cái này là chế độ hình chiếu trục đo. Đó, là dùng cho những bạn về kỹ thuật á. Bạn về kỹ thuật, bạn về kết độ thì chúng ta thường dùng cái tính năng này để chúng ta vẽ cái bản vẽ kết. Thì cái tính năng này nó cho chúng ta nhìn ở cái hình chiếu trục đo cũng y chang vậy. Nói tóm gọn lại là gì? Ví dụ như những cái góc view mà chúng ta render bình thường là chúng ta cứ để 2 điểm tụ, chuyển về chế độ 2 điểm tụ. Còn mà nhìn trên cao nhìn xuống á, là chúng ta sẽ dùng cái camera, cái góc nhìn đầu tiên, cái mặc định của nó. Chế độ 2 điểm tụ thì khi chúng ta đưa về thì tất cả những cái đường thẳng đứng của chúng ta này nó sẽ song song với nhau theo trục đứng này nè. Cho nên khi mà render, trước khi mà mở mà thiết lập về setting reset á, đầu tiên chúng ta phải đưa nó về 2 điểm tụ trước. Đó, chúng ta đưa nó về 2 điểm tụ trước, đưa bằng này cũng được, mà đưa bằng này cũng được, tùy cách nào cũng được. Rồi, vậy là xong cái về cái view nhìn nha. Cái tiếp theo là cái độ phơi sáng này. Độ phơi sáng thì thông thường khi bạn mở phần mềm lên thì cái này nó sẽ auto. Nó sẽ tự tính toán cái mức độ phơi sáng của chúng ta. Nhưng mà nó auto theo cái thông số mà chúng ta đưa ra. Ví dụ như 50 thì nó auto theo cái 50, mà 55 nó auto theo 55. Thông thường mà để render thì chúng ta tắt cái tính năng auto này đi, và chúng ta sẽ cân bằng ánh sáng tự động thì nó mới đúng được. Chứ còn chúng ta để auto, chúng ta render thì cỡ gì nó cũng cân bằng tự động, cân bằng sáng cho chúng ta. Đó, cho nên thông thường chúng ta tắt cái tính năng auto đi và chúng ta sẽ cân bằng bằng cái ánh sáng tự động tăng hay giảm này. Nhưng mà cái tính năng auto nó cũng rất là hay. Nó là cái tính năng đầu tiên cũng như là khởi điểm mà để chúng ta đi vào quá trình đi sáng. Thì đi để mà buổi hôm sau nữa mà cái bài mà đi sáng ngồi thất trong Escape thì mình sẽ nói về cái cách cũng như cái cách làm, cách sử dụng của tính năng auto này. Thì mình chỉ nói vậy thôi. Một là cân bằng cái độ phơi sáng bằng tay, hai là cân bằng tự động, mà thông thường là chúng ta sẽ cân bằng bằng tay, bỏ tính năng cân bằng tự động đi. Nôm na đơn giản là vậy. Còn cái này field view có nghĩa là độ hút của góc cam khi bạn kéo cao lên là nó càng hút, mà bạn kéo giảm đi thì độ hút của nó giảm lại. Thường là ngoại thất của mình để là thường là 50 tới 55. Nếu mà nhìn trực diện là 50 tới 55. Nếu mà nhìn xéo như thế này thì bạn nên kéo cao một xíu, ví dụ như là 60, 65, để cho những cái cạnh của mình này nhìn nó hút hơn. Cái cạnh của mình là nó xéo, nhìn cái công trình mình nó hút, nó chiêu hơn. Tùy về góc cam, tùy vào cái bạn đứng nhìn cận cảnh hay là xa, để mà mình cân đối thôi, bạn thấy không? Nếu các bạn càng tăng cao thì cái độ hút này nó sẽ càng xéo, tùy vào cái công trình của mình. Nhưng mà thường là 50 tới 55 là được rồi. Trong nội thất thì tùy chỉnh, có thể 60, 65, 70. Còn những cái góc xéo thì bạn sắp xéo như thế này thì bạn có thể để 60 cũng được. Cái này tùy vào cái góc bạn đang đứng bạn nhìn. Thì nó tóm gọn lại nó là độ hút của camera. Đấy, cho các bạn dễ hiểu. Còn làm như thế nào thì mai mốt đi vào công trình thực tế thì mình sẽ làm, các bạn sẽ thấy. Cái này là chiều sâu của cái này gọi là cái tính này là render soft không độ sâu của cái trường nhìn độ sâu của cái góc nhìn của mình thì nó như thế nào. Có nghĩa là ví dụ bây giờ bạn muốn khi bạn bật nó lên này, bạn kéo nó lên này, đó, bạn thấy không, thì những cái này nó sẽ mờ đi. Cái này nó sẽ giữ lại, nó không có mờ. Những cái này nó mờ đi. Những cái này nó mờ đi. Có nghĩa là sao? Khi bạn kéo tính năng lên thì nó sẽ làm mờ những cái vật thể nằm ngoài cái vật thể chính mà chúng ta nhìn. Ví dụ như bạn đang nhìn hướng này nè, thì nó sẽ tự mặc định là cái vị trí khu vực này nó sẽ là không có mờ, không có xóa phong cái khu vực này. Nếu bạn kéo cái này tự động nha, bạn kéo lên, bạn càng kéo cao thì nó sẽ xóa càng nhiều. Bạn kéo hết là nó xóa, còn hết nó giữ lại như này thôi. Thường cái này nếu bạn muốn ứng dụng nhiều ở trong nội thất, ngoại thất cũng được. Ngoại thất ví dụ như những cái view này bạn xóa phong cũng đẹp mà, rất là đẹp. Mình để 10% nó sẽ xóa phong mờ cái này, ví dụ mình để 20 này,
Mình thấy không? Nó mờ mờ cái này nhìn đẹp đó. Mình để 15 thôi, 15 đẹp hơn. Đẹp không? Mình thấy rất là đẹp, chuẩn đẹp luôn đó. Cái này là có nghĩa là nó sẽ xóa phông những cái vật thể không phải cái điểm mà mình tập trung. Thường cái điểm tập trung tự động này nó sẽ lấy khúc giữa này các bạn đó, nó sẽ tự khúc giữa cho bạn. Còn nếu như mà bạn muốn lấy cái vị trí, cái liệt vị trí mà không có xóa phông này á, ở chỗ khác thì như thế nào? Cái này nó đang lấy auto tự động, tập trung cái điểm tập trung nó tự động. Bỏ tính năng này đi. Bây giờ mình kéo cái này á, thì mình kéo này, nó cho bạn cái điểm mà mình điểm không xóa phông á, cái điểm mà tập trung của mình nó ở những vị trí khác. Vị trí nào mà cái ánh sáng đi qua này, cái đường sáng đi qua này, thì cái điểm đó sẽ là cái điểm không xóa phông. Ví dụ như bình thường nó ở đây đúng không? Cái điểm này giờ mình tăng cái này lên 25 đi. Rồi, thấy rõ hơn này, cái này nó rõ hơn, những cái này nó mờ. Thì nó đang điểm mình cái điểm mà không xóa phông á, nó nằm ở đây. Bây giờ mình muốn nó qua bên này đi, mình kéo nó. Bạn kéo đi, nó chạy nè, rồi. Nó là thành ra bây giờ mình cho nó là cái điểm cái cây này. Cây này nó không xóa phông, nhưng mà những cái nó xóa này. Anh sẽ nó cắt hướng này, nó cắt phải không? Nó cắt cái đường này, thì những cái chỗ này không có xóa phông này. Nhưng mà chỗ này nó xóa phông hết rồi. Chỗ này nó không xóa phông này. Cái này nó cho chúng ta chạy cái đường trắng trắng nó cắt qua này. Nó cắt qua ở đâu này thì khu vực đó sẽ là không có xóa phông. Còn lại những khu vực khác nó sẽ xóa phông. Còn xóa nhiều ít là do bạn tăng giảm cái này. Cái này trong nội thất ứng dụng rất là nhiều. Hôm nào ở trong nội thất đi, mình làm một cái view xóa phông đi cho các bạn xem. Cái tính này rất là hay nha các bạn, cực kỳ hay. Bạn nào muốn render nó chill á, nó đẹp á, nó có nhiều cái lạ thì các bạn nên dùng cái tính năng này. Rồi mình tắt đi. Cứ thử đi, tính năng này thử đi. Tính năng này thử trong nội thất cực kỳ tuyệt vời. Còn cái mà cuối cùng trong cái mục main này là rendering quality. Cái này là chất lượng hiển thị. Mình đang để là ultra này, cao nhất này. Thì bạn càng giảm xuống á, thì cái chất lượng hiển thị trên cái màn hình landscape của mình này nó sẽ mờ đi. Tùy bạn, máy yếu á, thì bạn giảm, mà máy mạnh á, thì bạn tăng cao. Mà mình nghĩ á, mình thì thường mình để ultra luôn. Bây giờ mình nghĩ cái card thấp nhất á, thì nó cũng đáp ứng được cái chuyện này. Tại vì Enscape là phần mềm nó tương đối là nó nhẹ rồi. Còn những phần mềm khác thì nó nặng mà nó có bàn, nhưng Enscape là rất là nhẹ rồi. Cho nên là tính năng này thông thường mà để render thì bạn cứ kéo cao cho mình. Bạn cứ kéo cao cho mình thì để mình hiển thị cái ảnh của mình nó đẹp hơn, nó chân thật hơn, mình đi sáng đồ nó tốt hơn. Không thôi thì bạn để 2 cũng được, nhưng mà mình nghĩ ultra nó không có quá tốn tài nguyên của GPU đâu, không sao cả. Rồi cái mục main là cái mục quan trọng, cũng cực kỳ quan trọng trong 5 cái mục này. Mình đã nói rồi, 5 cái mục này nhớ lưu ý một vài cái tính năng trong này để mình sử dụng nó được tốt hơn. Wide và Live View, Live View nên sử dụng 2 cái tính năng này để mà đi sáng được tốt, chất lượng hơn. Rồi vậy là xong cái mục main nha. Rồi bây giờ mình sẽ nói tiếp về cái mục thứ hai, Image, trong cái preset. Cái mục này cũng rất là quan trọng. Trong mục này nó có gì thì trong mục này á, nó sẽ có 2 cái mục chính là Correction và Effect. Correction á, giống như là nó sửa sai á. Có nghĩa là nó thêm những cái tính năng để chúng ta hiệu chỉnh hình ảnh của nó. Sau khi mà chúng ta cân bằng ánh sáng rồi đi sinh rồi đi HDRI xong á, mà có một số cái tinh chỉnh sâu hơn á, thì chúng ta sẽ dùng can thiệp ở trong này. Nó cho chúng ta can thiệp một số cái vùng sáng tối, màu sắc, cũng như là cái độ nhiệt độ màu của cái bức ảnh của chúng ta. Can thiệp nó sâu hơn. Correction thì hai cái thanh trượt đầu tiên á là nó contrast, có nghĩa là cái độ cân bằng sáng tối. Cái ở trên đó là highlight là vùng sáng này, ở dưới là shadow là vùng tối này. Cái vùng sáng này nếu bạn tăng lên á, thì những cái vùng sáng của chúng ta nó sẽ sáng hơn. Mà nếu chúng ta giảm lại á, thì cái vùng sáng của chúng ta nó sẽ tối lại bớt. Nó là cái vùng sáng tối, nó là cái vùng sáng của cái bức ảnh chúng ta đó. Cái này mình để không mặc định là mình thấy ổn rồi. Sau khi mà cân bằng sinh HDRI với độ phơi sáng mà mình thấy ổn rồi thì mình không có can thiệp nữa. Còn bạn nào mà sau khi bạn cân bằng 3 cái thông số kia mà cảm thấy cái ánh sáng của mình, cái vùng sáng nó vẫn một số nơi nó rực quá, thì bạn có thể giảm cái này lại.
hoặc là những một số nơi mà nó tối quá, cái vùng sáng nó tối quá, bạn muốn nó rực hơn á, thì bạn kéo cái này lên. Tương tự cái vùng shadow cũng vậy. Shadow bạn tăng lên á, thì vùng tối của bạn này nó đen, còn bạn giảm lại á, thì vùng tối của bạn nó sẽ sáng hơn. Vậy thôi. Nhưng mà đừng có kéo, theo mình á, cái shadow này á, đừng có kéo về sâu quá. Mỗi cái HDRI á, nếu mà bạn đi đúng chuẩn của nó, đúng cái thông số cân bằng của nó, cái ánh sáng HDRI, ánh sáng của sinh với cái độ phơi sáng mà bạn cân bằng đúng á, thì cái màu vùng tối của bạn nó sẽ đi tương ứng với các HDRI đấy. Có nghĩa là giống như không thể nào mà ánh sáng buổi chiều đi 6-7 giờ chiều mà bạn, hoặc là 5-6 giờ chiều mà bạn muốn cái vùng tối của bạn nó sáng như 9-10 giờ sáng được. Thì cái đấy, ví dụ như bạn xác định mà render ban ngày á, buổi sáng 9-10 giờ á, thì tất nhiên là cái vùng tối của mình nó sẽ sáng hơn, nó sẽ cân bằng sáng hơn. Còn những cái bạn mình render mà những cái thời điểm vào 5-6 giờ chiều á, thì chắc chắn cái vùng tối của mình nó phải đậm hơn rồi. Cho nên á, bạn lựa chọn các HDRI nào á, thì cố gắng theo cái vùng sáng tối của các HDRI đấy. Ví dụ buổi chiều 5-6 giờ chiều đi, thì làm sao mà cái ánh sáng vùng trắng nó rực được, mà vùng tối nó lại nhạt nhòa được. Thì nếu chúng ta muốn thể hiện cái thời điểm nào trong ngày thì chúng ta phải chấp nhận cái vùng sáng tối nó vậy. Còn nếu mà bạn muốn cái công trình đó mà nó thể hiện ánh sáng ánh sáng cái vùng tối nó ít cái tối mà vùng sáng nó sáng rực, thì bạn lựa những HDRI vào cái thời điểm ví dụ như từ 9-10 giờ cho đến 2-3 giờ chiều đi, thì những cái thời điểm ở trong ngày thì tất nhiên ánh sáng của nó sẽ sáng rực hơn. Thì tùy vào mình, cho nên đừng có cố gượng ép. Bạn không thể dùng cái HDRI buổi chiều mà bạn sử dụng để bạn render cũng như bạn thể hiện nó là buổi sáng được, không nên. Thì tương tự bạn không nên thể hiện cái HDRI buổi sáng mà bạn sử dụng cho buổi chiều được. Buổi chiều mặt trời bắt đầu lặn được. Cho nên cái này bạn phải để ý. Hai cái thông số này đừng có nên lạm dụng quá nhiều. Theo mình là như vậy. Nếu bạn thấy mà bạn tăng vượt quá 30-40 rồi á, mà nó vẫn không theo ý bạn, là tốt nhất bạn nên chuyển HDRI khác. Rồi, vậy nha. Highlight là vùng sáng, shadow là vùng tối. Còn cái này là tự cân bằng. Khi bạn tích vào cái này á, thì nó sẽ tự cân bằng theo hai cái thông số bạn đã chỉnh nha. Ví dụ bạn chỉnh cái này là âm 50, cái này âm 50, thì khi bạn auto á, thì nó sẽ cân chỉnh sáng tối dựa theo hai cái thông số này, chứ không phải là nó tự cân bằng theo cái mức 00. Các bạn lưu ý cái chỗ này. Nó sẽ tự cân bằng một xíu lại giữa hai cái thông số này, để cho bức ảnh của mình nó chân thực hơn. Còn không thì thôi á, bạn tự cân bằng, bạn bỏ cái auto rồi đi. Thường là mình tự cân bằng chứ mình không có cái auto. Nhớ là đừng có lạm dụng hai cái thông số này quá nhiều. Tầm khoảng 30, 35, 40 đổ lại thôi. Đừng có nhiều quá thì nhiều quá mà bạn thấy cái ánh sáng của bạn chưa phù hợp thì bạn nên chuyển HDRI khác. Rồi, cái thứ ba đó là saturation. Cái này có nghĩa là cái màu của bạn rực hay không rực á. Ví dụ bạn kéo tăng lên này, màu của mình nó rực này, giảm xuống màu của mình nó nhạt nhòa này. Thì bạn muốn sao cũng được. Cái này cũng đừng có nên lạm dụng. Nếu tăng khoảng cỡ 5% đổ lại thôi, giảm 5% đổ lại thôi. Ví dụ như 95 đổ lại này, hoặc là tăng tầm 5-10% đổ lại thôi. Thường là mình ít cái đụng vô cái này. Mình giữ nguyên cái màu sắc của nó. Ví dụ những cái này mà màu của nó mà không có đạt á, thì mình sẽ tự làm trong chỉnh cái màu trong cái bản vật liệu của mình á. Tăng cái đậm lên hay chuyển cái màu khác, chứ đừng mình ít khi nào can thiệp cái này. Cái này một khi bạn can thiệp á, là nó sẽ ảnh hưởng tổng thể cái bài của mình luôn. Thường là mình để 100. Có thì lâu lâu bạn tăng lên 1-2%. Nếu như cái HDRI của bạn nó nhạt nhòa quá, hoặc là HDRI của bạn nó đậm màu quá, thì bạn giảm xuống, vậy thôi. Còn cái này á, là nhiệt độ màu. Khi bạn kéo tăng lên á, thì nó giảm. Nó có nghĩa là nó gọi là nó giảm. Nó khi bạn kéo cái nhiệt độ màu này lên, nó giống như cái màu đèn vậy á. Nó khử vàng cho bạn. Ví dụ công trình của bạn HDRI đó nó vàng quá, bạn sử dụng những HDRI mà sáng sớm hoặc là chiều muộn ánh sáng mặt trời nó vàng á, thì các bạn thấy nó vàng ảnh hưởng cả công trình nhiều quá, thì bạn kéo cái này lên, bạn khử vàng cho nó. Còn nếu mà công trình của bạn xanh quá, bạn muốn cho nó có một chút nắng ấm và nắng ấm, bạn kéo cái này xuống. Ví dụ cái này giờ mình kéo xuống này phải không, công trình mới đầu nó vàng hơn, nó ám vàng hơn, thì nó giống như cái màu đèn vậy thôi. Thường là cái này là khử vàng là nhiều, tăng lên là nhiều, ít khi nào giảm xuống lắm.
tăng lên tầm 5.000, tầm 7.000, 7.500, 8.000 đổ lại. Thường là sẽ khử vào là nhiều, cho cái bài mình nó trong trẻo hơn thôi. Đó, rồi khi mà đi vào làm thực tế thì dựa vào công trình thì mình sẽ chỉnh mấy cái này để các bạn dễ hình dung hơn. Còn bây giờ thì mình nói cái tính năng của nó là như vậy. Rồi cái mục lớn thứ hai là effect, cái này là các hiệu ứng mà Enscape sẽ cung cấp cho chúng ta. Nó có 2, 4, 5 cái hiệu ứng. Cái đầu tiên là motion blur. Cái này có nghĩa là cái độ nhòe khi mà camera chuyển động á, nó sẽ tạo ra cái hiệu ứng như vậy. Có nghĩa là cái nhòe những, ví dụ như này, mình cho bạn xem bức ảnh này. Đây là cái hiệu ứng motion blur này. Đó, nó là tạo ra cái hiệu ứng kiểu này. Thì cái này nó ảnh hưởng trong video là nhiều, chứ còn trong ảnh tĩnh bình thường thì nó không có sử dụng cái tính năng này, cho nên thường là mình đưa về không. Nó tạo ra mấy cái vật thể nó bị nhòe khi mà camera chuyển động. Rồi cái thứ hai là lens flare. Cái này cũng hay dùng, nó cũng có thể dùng ở trong cái render. Cái này nó tạo ra những cái điểm hay là những cái vệt sáng của cái nguồn phát sáng ví dụ như mặt trời này, sinh này. Ví dụ nó là cái này này. Nó là cái này, nó tạo ra những cái vệt sáng này. Khi bạn kéo lên bạn kéo cái thông số này lên thì nó sẽ tạo ra những cái vệt sáng như vậy, cái nguồn sáng như vậy. Ví dụ mặt trời, ví dụ mình kéo lên này. Nhưng mà cái này ngoài trời ánh sáng đủ hết thì bạn ít có thấy lắm. Nhưng mà nếu mà trong nội thất khi nào mà làm nội thất nếu mà mình đưa sinh vào bật sinh lên mà tăng cái sinh lên kéo cái này lên tầm 40-50 thì bạn sẽ thấy. Thì khi vào làm nội thất thì mình sẽ làm thử cái này cho bạn xem. Cái tính năng này cũng rất là ít khi sử dụng, lens flare này. Lens flare ít khi sử dụng. Rồi cái bloom này là quần mờ của cái nguồn phát sáng ví dụ đây. Cái này là không có bloom này, cái này có bloom này. Bloom nó tạo ra cái quần sáng xung quanh cái nguồn sáng của mình này, cái đèn của mình này. Những cái đèn dụ đèn downlight thì nó sẽ cần những cái tính năng này. Thì trong nội thất thông thường mình kéo cái này lên tầm 20-30%. Khi mà có đèn trong phòng, trong nhà thì mình kéo cái này lên. Cho nên cái tính năng này là thường hay sử dụng. Bạn nhớ nha, cái bloom này thường hay sử dụng. Nó tạo ra cái quần sáng ở cái nguồn sáng phát sáng của mình, đèn downlight hay là những cái đèn khác. Rồi cái thứ tư đó là vignette. Cái này là nó sẽ tạo ra những cái 4 cái góc tối, 4 góc này nó tối hơn này của bức ảnh của mình. Cái này mình nói cho bạn biết thôi chứ mình cũng ít khi sử dụng, bỏ qua. Còn cái này chromatic aberration. Cái này có nghĩa là cái hiệu ứng mà tán sắc quang học nghĩa là khi cái tính năng này được bật lên nó tạo ra những cái thay đổi màu sắc ở những cái cạnh do cái sự tán sắc quang học mà khi ánh sáng nó chiếu vào ví dụ đây là cái hiện tượng, đây là cái hiệu ứng cuối mà mình chia sẻ này, tán sắc quang học này. Nó sẽ tạo ra những cái sự thay đổi màu sắc ở trên những cái cạnh viền của những cái vật thể mà khi có ánh sáng chiếu vào. Khi mà bật cái tính năng này lên thì cái ảnh của chúng ta cạnh nó sẽ nhòe đi. Nhưng mà thường cái này cũng không bao giờ sử dụng, mình ít khi nào không sử dụng cái tính năng này. Thì mình nói ở đây, đề cập đây cho các bạn biết. Tóm lại là trong 5 cái tính năng này thì tính năng nào là hay dùng? Chỉ có 2 tính năng mà hay dùng. Một quan trọng nhất là bloom. Trong nội thất khi mà có đèn downlight chắc chắn là sử dụng tính năng này, tăng lên tầm 20-30% để cho cái nguồn sáng, cái đèn của chúng ta nó có cái quần sáng là một. Cái thứ hai mà hay sử dụng, cái thứ hai là lens flare. Lens flare cái này thì trong nội thất bạn có thể sử dụng khi mà chúng ta sử dụng nội thất mà chúng ta bật sinh lên mặt trời lên chiếu vào trong phòng mà chúng ta tăng sinh lên cao một chút mà chúng ta muốn cái hiệu ứng nó chân thật hơn thì chúng ta tăng cái lens flare này lên, tăng cũng lên tới 30% hoặc là 40% tùy. Cho nên thường 2 cái tính năng này chúng ta sẽ sử dụng. Tính năng này là thường là sử dụng ở trong nội thất, còn tính năng này thì có khi sử dụng, có khi không, phải có sinh mới được. Còn ở ngoại thất thì khi mà chúng ta tăng lên hầu như chúng ta không ít thấy. Còn nếu các bạn mà muốn tạo ra những cái hiệu ứng lens flare thì các bạn có thể vào Photoshop, các bạn ghép. Photoshop thì đơn giản lắm, nhanh, cực kỳ nhanh luôn, mà đẹp hơn, nó nhiều hiệu ứng của lens flare nữa. Rồi cái mục thứ hai của cái trong mục visual setting preset thì nó như thế vậy thôi.
cái mục là cái gồm cái correction và cái effect thôi. Đó. Rồi bạn nhớ lưu ý cái effect này, nhớ lưu ý là hai cái hiệu ứng này, còn lại ba cái này bỏ qua, ít cái dùng, không có đụng tới. Đó. Tương tự cái correction cũng vậy, correction hình như là mấy cái này là gần như là cái công trình nào chúng ta cũng phải can thiệp những cái thông số này. Rồi bữa hôm nay mình nói về cái preset tổng thể với hai cái mục quan trọng đầu tiên của cái visual setting, đó là một main và một image. Bạn nghe để mà nắm được tất cả những cái thông số của nó, cũng như cái cách vận dụng của nó. Còn khi mà đi vào làm công trình nội thất á, thì mình chỉnh thôi, chứ mình không có nói lại những cái nào mà không dùng, tại sao không dùng. Đó, cho nên là mình nói một lần ở đây để các bạn biết được là tổng thể nó có những cái tính năng gì để các bạn nắm. Rồi buổi hôm nay đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem video. Có gì các bạn hãy đăng ký để ủng hộ kênh. Rồi chào tạm biệt các bạn.